tấm chắn bảo vệ, cái tấm chắn Sneer Guard đó là bảo vệ khách và bảo vệ thợ đó. Thì hôm nay mình muốn làm thêm một cách thứ hai, chỉ cho anh chị em cách thứ hai này. Cách này là rẻ nhất có thể để mà anh chị em nào muốn thì có thể làm theo cái cách này để mà xếp càng tiết kiệm càng tốt. Rồi bây giờ những vật liệu mình cần có thì nó gồm một cái cây hình vuông giống như vậy, hình vuông hoặc là cái hình giống là hình kiểu hình chữ L giống vậy. To hơn cũng được mà nhỏ hơn cũng được. Chủ yếu là để nó giữ cái hai cái miếng mica rất là mỏng, miếng nhựa rất là mỏng. Thì một cây này ở Home Depot hoặc là Lowe's á, nó bán theo foot thì mỗi một foot là 56 cent. Ok. Rồi một cái thành phần chính đó là cái khung hình poster, kích cỡ là 24 x 36 thì 24 chiều cao, 24 chiều ngang, 36 chiều cao. Thì mình sẽ xoay nó lại thành chiều rộng, nó dài hơn chiều cao. Thì đó, cái này là mình mua ở Walmart, bán rất là nhiều. Cái miếng này khoảng là 9 đồng 97 cent. Rồi mình sẽ cần đinh, hoặc là nếu mà anh chị em không có thích đinh thì mình mua đinh đâu rồi ta, đây. Ok, đinh này nè, loại nhỏ nhất có thể để mà mình chỉ cần giữ thôi chứ mình không cần bắn gì chắc lắm. 1 inch, number 18. Rồi thêm một cái nữa là cái đồ mà hanger, velcro đó, gọi là velcro. Đây. Velcro hanging, damage free hanging đó. Thì hầu như đa số chợ nào cũng có, mình mua luôn ngay chỗ Home Depot cho nó tiện. Thì mình mua mấy cây này ở đâu mình mua cái đó cho nó tiện. Rồi bây giờ đây là mình mới làm cái bàn này xong rồi nè. Thì đại khái cái thành phẩm nó sẽ giống như vậy. Thì ở dưới này mình để hở nguyên một cái độ dài luôn. Cái khung hình thì cái khung hình mình lấy ra cái miếng trong nó chỉ lấy cái miếng trong thôi. Thì mình đo cái chiều cao. Cái chiều cao của mình muốn nó là khoảng 39 inch. Thì mình cắt ra hai cây hai bên vậy nè. Thì hai cây hai bên 39 inch. Rồi đo cái bàn này theo cái kiểu cái bàn của mình. Còn nhiều khi anh chị em có cái bàn loại khác thì làm cái kiểu khác. Nhiều khi cái bàn của anh chị em cái độ dài này nó không dài thì anh chị em làm cái cây nó vô trong. Còn nếu mà giống như cái bàn này thì mình làm cái cây nó nằm ngoài, thì mình phải làm cái kiểu nó nằm ngoài cái kiến này, nó nằm phía bề ngoài của cái bàn. Thì vậy 39 inch. Rồi đo chiều cao, xong chiều cao theo cái chiều cao của anh chị em muốn rồi thì bắt nó vô đây. Giờ mình cắt cái cây này ha. Để coi mà nãy mình có đo đây. Ok. Rồi, cắt thêm cái nữa đủ. Rồi, có hai cái cây hai bên. Rồi thì mình sẽ đóng giống như vậy.
Thì mà trước tiên á, thì cái bàn này thì nó có cái chữ nè, thì mình cho một cái cây bên này cho nó giữ theo cái chữ này trước để nó khỏi cục gình đó. Thì mình đóng trước một cái cây, đóng vô dày xong rồi mình mới đo bên kia, đo cho nó hai cái cây nó cách khoảng nhau bằng 36 inch, giống cái bên này, cái khung này, cái chiều ngang của nó bây giờ trở thành là 36 inch, thì mình đo hai cái cây nó cách khoảng 36 inch là được thôi. Rồi bây giờ mình đã đóng vô như vậy thì đo cái khoảng cách, có dư một khúc dưới nè, thấy mình đo chỉ bắn được 2 cái đinh nè là nó đủ dữ rồi. Rồi cái tấm poster mình tháo ra, mình chỉ lấy cái miếng nhựa mà phía trước thôi, miếng nhựa đó, nó mỏng đó, nó rất là mỏng như vậy. Nó có cái nó đục vậy là tại vì nó có cái miếng ni lông, có miếng ni lông bảo vệ này, chút nữa mình làm xong mình gỡ ra. Rồi còn đâu em có cái bàn cái kiểu khác thì mình làm nó sụt vô giống vậy đó. Mình cũng đóng chiều cao bằng, nhưng mà cái mình phải chế lại cái bàn này tại vì nó có cái nhô ra vậy nè, mình phải chế lại nó đóng giống vậy. Bây giờ mình đi vô đây. Bây giờ thì khi mà mình dán thì mình dán cái mặt bằng này, mình dán đầy cái với ở dưới cái, rồi bên này cũng vậy, đây cái với ở dưới cái, chỉ có 2 cây 4 cái thôi. Đây mình lấy cái miếng này nha. Thì miếng này thì anh chị em lấy 2 cái này nè, mình ép lại với nhau, không có hai miếng đều giống nhau hết, nhưng mà khi mà ép vô cái anh chị em bóp lại thì nó sẽ vô lại với nhau. Trước khi khoan gỡ cái này là để cho sau này cầm để mà giật ra, cho nên anh chị em đừng có gỡ ở đây nhé. Thì gỡ ngay cái chỗ mà nó có cái mát nè đó, gỡ ra cái là ịn vô thôi. Mình làm như vậy trước để cho nó kẹp lại với nhau, xong rồi mình mới ịn vô. Rồi bây giờ mình gỡ ra một bên trước đó, giống vậy nè, thấy không? Rồi mình ịn vô một cây trên top của cái cây, rồi rút để cho nó dính chặt, để khoảng 30 giây hoặc là 1 phút cho nó khô. Rồi một bên, một cái đầu, bên này cũng làm y vậy. Mình làm ở trên top trước để chút nữa mình ướm cái miếng nhựa kiến ướm vô, rồi mình mới dán cái ở dưới bottom. Rồi cái này cũng vậy, gỡ cái bảo vệ ra. Ok. Rồi thì giờ cái miếng này nó một bên là nó có cái ni lông bảo vệ, còn bên kia không có, thì mình ướm cái bên mà không có đó vô trong cái. Rồi bây giờ mình gỡ 2 cái keo của mặt kia ra là mình ướm lên là vừa. Cây này thấy nó mỏng manh, nhưng mà tại vì cái miếng này nó cũng nhỏ cho nên cũng không cần phải ướm thử một bên trước.
rồi bóp cho nó dính cho chặt chặt, rồi mới tới bên này. Dùng cái thước à. Ok rồi đó, anh chị em thấy không, đấm vô thì nó cũng không có, chỉ là tương đối thôi, cũng không cần phải nhất thiết là phải ấy. Xong rồi mình mới một là mình rồi mình mới dán cái phía dưới cùng, thì mình cho nó hai miếng cho nó đều nhau vậy thôi. Xong như cái bên này mình đã làm rồi nè, nó sẽ ra như vậy. Rồi, cảm ơn anh chị em coi video.